Xin chào cả nhà ha. Hôm nay lên hát trích đoạn cho cả nhà mình nghe ha. Cái hơi thì không có dài nhưng mà thích hát trích đoạn. Trích đoạn này chị xin gửi tặng cho em Lila Tuyền với lại một bạn có nickname là Huy Hoàng. Chúc bạn với lại em luôn vui trong cuộc sống ha. Hát mà có đứt đoạn á là không được cười nha, cấm cười, cười là bẻ răng nha. Gió quá trời luôn nè. Từ nay xa cách mong gì còn trông thấy nhau, từ giá lên đường em đi chốn xa anh ở lại cùng hoàng gia bị ghém lên đường. Ôi cao xanh ông bài ra chi cho duyên tình phân ly, em đi về quê xưa, em đi ngoài gió mưa. Ta xa lìa thôi chàng ơi sầu đau mà chỉ ai có quên đi những kỷ niệm ngày xưa, xin đừng vì thiếp mà mang trong tôi chàng ơi, vì lệnh vua cha đã ban ra phần ghé tình ta mỗi đứa một con đường, dù mình có tha thiết yêu nhau nhưng cũng không làm sao thiếp được kề cận ở bên chàng. Tình duyên ngang trái thôi còn ao ước gì, tao quá xui chi cho mối tình đôi lứa vui để làm gì ôm mãi nỗi sầu đau. Ta gặp nhau đây rồi vĩnh viễn xa nhau, lòng buồn lên tựa gió thét mưa rào. Trách ai nỡ lòng nào chia ghẻ mối tình ta, để luôn phượng lìa xa đôi người đôi ngã. Ngọc ơi tình yêu của hai ta không ai có quyền ngăn cấm được, em hãy bình tâm mà đừng tin chuyện xa nhau. Kim Lan ơi thiếp muốn bình tâm mà lòng cứ quặn đau, giọt lệ đau thương đông đầy trên khóe mắt, nên em cứ ngờ gặp chàng như là gặp người trong mong. Vì đã qua rồi những ngày xưa cũ, có con nhau chẳng có còn nhau, chẳng chỉ là ảo mộng mà mình tưởng đâu. Buổi đầu gặp gỡ hẹn ước cũng nhớ như Kim Lan ơi, dù tình đôi ta thề bên lâu hẹn nhiên chút mai, nào ngờ ghét chia tình ta hối ai hối ai gây ra để hai ta phải chịu xa lìa. Chàng ơi ta càng nhìn nhau càng thêm nức nở nghẹn ngào, giá bị cung son rồi chàng ở lại thiết băng nghìn muôn dầm sơn khê. Tuy rằng lòng thiếp tại tê phải cam chịu vậy muôn phần đớn côi, phải chăng số kiếp định rồi đành cam gông bê trong trời biệt ly. Mệt muốn xỉu luôn vậy. Bye bye cả nhà hen.